Cách Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn đưa hơn 63.000 người vào tròng. Giám đốc Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn Hồ Đình Thái Hòa bị cáo buộc chủ mưu việc tuyển sinh, đào tạo trái phép cho 63.458 học viên, cấp 39.000 chứng chỉ không đúng quy định. Ngày 9 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử bị cáo Hồ Đình Thái Hòa, 50 tuổi, Giám đốc Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn và công ty 3T cùng với Dương Văn Đông, cựu Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai và 11 đồng phạm về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày và do bà Nguyễn Thị Hà làm chủ tọa. Hội đồng xét xử triệu tập 315 người tham gia phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan. Trong phiên tòa này có 23 luật sư bào chữa cho 13 bị cáo. Từ sáng, đã có hàng trăm người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan có mặt tại tòa theo giấy triệu tập. Trong phần thủ tục, bị cáo Hòa và đồng phạm khai báo to, rõ những thông tin cá nhân giống như hồ sơ vụ án thể hiện. Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn thuộc công ty 3T do ông Hòa làm giám đốc. Đây là cơ sở giáo dục nghề nghiệp theo hình thức xã hội hóa, dưới sự quản lý chuyên môn của Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai trong việc đào tạo lái xe. Cáo trạng cáo buộc ông Hòa là chủ mưu, chỉ đạo cấp dưới hợp thức hóa hồ sơ thuê xe tập lái thành xe của trung tâm với số lượng lớn. Tương tự, các điều kiện về giáo viên, phòng học, sân tập lái tại trung tâm cũng được hợp thức để được Sở Giao thông Vận tải cấp lưu lượng đào tạo, phê duyệt kế hoạch đào tạo. Cụ thể, ông Hòa chỉ đạo cấp dưới ký hợp đồng thuê xe bên ngoài, làm thủ tục đăng kiểm, hợp thức hóa là xe của trung tâm để 976 ô tô tập lái được đủ điều kiện. Thực tế, trong số này, 791 xe không đủ điều kiện. Trung tâm có 7 giáo viên lý thuyết và 31 giáo viên thực hành. Bị cáo Hòa chỉ đạo cấp dưới tuyển dụng thêm, trong đó 1.375 giáo viên không qua tập huấn đào tạo tại trung tâm. Về sân tập, phòng học của trung tâm cũng không đủ điều kiện để đào tạo số lượng học viên đã đăng ký với Sở Giao thông Vận tải. Ông Hòa bị cáo buộc đã chỉ đạo hợp thức hóa các điều kiện này để được phê duyệt kế hoạch đào tạo lái xe cho các học viên, thu học phí trái luật. Theo cơ quan công tố, từ năm 2020 đến 2023, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận, phê duyệt cho trung tâm đào tạo cho 63.458 học viên với tổng số tiền học phí đã thu hơn 618 tỷ đồng và cấp chứng chỉ sơ cấp nghề bậc 1 cho hơn 39.000 học viên với tổng số tiền hơn 377 tỷ đồng. Trong đó, trung tâm trực tiếp tuyển sinh 4.156 học viên, thu hơn 39 tỷ đồng, hơn 59.300 học viên còn lại. Giám đốc Hòa chỉ đạo hợp thức hóa điều kiện đào tạo lái xe với công ty do mình thành lập và các cá nhân bên ngoài sử dụng pháp nhân trung tâm để tuyển sinh, thu hơn 578 tỷ đồng. Số tiền này được nộp về trung tâm hơn 119 tỷ đồng, còn lại 459 tỷ chi cho việc tự đào tạo và các cá nhân hưởng lợi trái phép.